Taiwan xin giới thiệu đến quý khách máy mài tròn đường kính ngoài, hiệu QD Model GD001A, thương hiệu Taiwan sản xuất tại Trung Quốc, chuyên mài các sản phẩm như kim đục lỗ, chốt đầy, chốt định hình, trục cá đỡ, dụng cụ các view và các bộ phận khác máy, mài nhanh và độ chính xác dưới 5%. Thông số kỹ thuật F40 C 70 tốc độ trục chính 6.500 vòng, động cơ trục chính 750W, tốc độ bẻ nhịn cộng trừ 45 độ, đường kính đá 100 dấu nhân 25, độ vi 20mm, chỉnh trạng máy mới nhập khẩu 100%.